Hello các bạn, thì hôm nay mình sẽ re-up lại cái clip là một mà hôm bữa quay bằng góc GoPro. Thì thực sự là clip đó mình chả biết cha nội nào mình không biết ai report clip đó nên nó bị tắt kiếm tiền. Thành thử là bữa mình ghét của mình xóa luôn. Mà sau khi mình up lại cái clip R1 mà chạy 360 á, anh em lại muốn xem lại cái bữa để kiểu như là vừa so sánh là vừa nhìn cái góc nó quen á, thích á. Thì thôi, bây giờ mình sẽ re-up, chắc chắn là nó sẽ bị tắt kiếm tiền rồi. Rất mong là anh em sẽ ủng hộ mình bằng cách là theo dõi bên chơi game trên những cái trang mình để bên dưới phần miêu tả, hoặc là mua hàng ở Shopee Real Store. Và anh em mà xem clip cái video này thì anh em sẽ được giảm giá, cứ inbox cho mình sẽ giảm giá cho anh em. Chúc anh em xem clip vui vẻ. Rồi, bây giờ mình sẽ test. Thì bây giờ chúng ta sẽ thấy là cái người Vinh nó rất là chồm rất là nhiều, chồm cực kỳ luôn các bạn. Trời ơi, ba gác nó chạy. Bây giờ mình ra cầu mình đóng thử ha. Má ơi, R1 đúng rồi, nãy mình quẹo bên trái là ra luôn rồi. Bên đang gắn cái camera 360 ở đằng sau á. Trời ơi, đường ở đông. Đông quá. Ồn không mấy bạn, ồn không? Chứ bên là bên thấy ồn lắm á. Ôi, xe nó gắt ghê vậy các bạn. Cái nồi nó chống trượt tốt á, bên Thòng Vinh nhả ra một cái là nó gị cái đầu lại, nó gị cái máy lại. Cảm giác mình cảm nhận được nhiều lắm. Thì khi các bạn dồn á, mình dồn số thì tốc độ nó giảm lại sẽ tốt hơn. Ồ, con mang quá trời.
đang quay vui, anh em ngồi uống cà phê, ngồi quán cũng ok, ngồi quay bày bạ, chụp hình. Trời ơi, bắt phải xuống. Số 1 có điên quá. Gì vậy, tiếng công an hú hú vậy? Lần đầu chú ơi. Xin lỗi các bạn nha, phóng thích quá, hú hơi nhiều. Mưa. Oh my god. Thử cua coi.
giật quá. Trời ơi, lúp phê tơi hết người rồi nè. Áo 07 hay thế. Vinh bốc thắng Vinh hay siết vậy nè, quen á, Vinh chạy sân Vinh siết quen rồi. Trời muốn mưa rồi các bạn ơi. Ôi, đổ hết mồ hôi. Quên đường nữa rồi. Cái má từ coi. Xô viết Nghệ Tĩnh bên nào ta? Từ coi đường. Lộn má, cắm đầu chạy. Dừng lại đây nha mấy chú, không có chơi kẹp cổ con nha, lần đầu quá à. Còn ok không? Ok nè. Ủa hết hồn. Củ Vân, Điện Biên Phủ, quẹo trái. Nằm bên đây hả? Ủa đây Điện Biên Phủ nè. Lên đó là quẹo trái vô Xô Viết. Ok. Chán ghê. Đừng bắt cho con ơi chú.
rồi, không còn nói gì được đâu. Đó, bạn thấy bên siết thắng không? Là cái phần bánh trước á, cái phần cái đầu xe nó sẽ hiện nhảy lên. Thì cái thắng của con R1 này á là bóc thắng trước, bánh sau nó, cái thắng sau nó vẫn nhảy chút xíu, kiểu thắng combine á. Đây nè, đó, thắng sau nó sẽ tự đệm vô. Hình như cái mập cũng vậy. Rồi xong, rất mong anh em hãy follow, ấn subscribe kênh Vinh nha. Rồi hình như bên này nhầm. Và anh em nhớ ủng hộ Vinh vào trang web vrimstar.com. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại anh em nha. Phê quá cả lâm luôn. Còn không? Ok. Rồi anh em đang sử dụng Insta 360 nè, Vinh sẽ có một bài review sớm nhất có thể. Cảm ơn mọi người.